Tôn Ngộ Không và Nhị Lang Thần, ai mạnh hơn? Tôi cá là ai trong chúng ta cũng đã từng ít nhất một lần tham gia vào cái cuộc tranh luận này. Nó kinh điển như kiểu Messi với Ronaldo vậy. Nhưng mà hôm nay chúng ta sẽ không chỉ dừng lại ở trận đại náo thiên cung đâu. Câu hỏi thực sự mà chúng ta muốn đào sâu là thế này. Sau khi trải qua 81 kiếp nạn, thành tâm phò tá Đường Tăng đến Tây Trúc và đắc đạo thành đấu chiến thắng Phật, liệu Tôn Ngộ Không có thực sự phá vỡ được cái thế cân bằng với đối thủ truyền kiếp của mình không? 500 năm khổ luyện đó có đủ để tạo ra sự khác biệt không? Đó chính là cái mấu chốt của vấn đề. Vậy để trả lời cho tới nơi tới chốn ấy, thì chúng ta không thể chỉ dựa vào mỗi nguyên tắc Tây Du Ký được. Cách tiếp cận của chúng ta hôm nay sẽ là mở rộng ra các tác phẩm ngoại truyện, cụ thể là Bảo Liên Đăng và Hậu Tây Du Ký. Điều thú vị là mỗi câu chuyện này lại cho chúng ta một câu trả lời hoàn toàn khác nhau, thậm chí là trái ngược nhau luôn về sức mạnh của hai vị này. Rất hay. Vậy thì hãy quay về vạch xuất phát, trận chiến kinh thiên động địa trong Tây Du Ký gốc. Bối cảnh lúc đó thực sự là hỗn loạn. Tôn Ngộ Không với danh xưng Tề Thiên Đại Thánh đang làm náo loạn cả thiên đình. Một mình cân hết 10 vạn thiên binh thiên tướng, đánh cho tứ lại thiên vương phải đóng cửa không dám ra. Đến cả Na Cha Tam Thái Tử cũng bại trận. Cảm giác lúc đó là không ai có thể cản nổi. Đúng vậy, một sức mạnh không thể kiểm soát. Cục diện chỉ thực sự thay đổi khi Nhị Lang Thần Dương Tiễn, cháu ngoại của Ngọc Hoàng, được mời đến. Và trận chiến đó đúng là không làm mọi người thất vọng. Nguyên tắc miêu tả là trời long đất lở. Nhưng có một chi tiết rất quan trọng, đó là dù Dương Tiễn ra tay, trận đấu vẫn kéo dài rất lâu. Cuối cùng vẫn phải cần đến Thái Thượng Lão Quân chơi xấu, ném cái vòng kim cang từ trên trời xuống đánh lén, thì mới bắt được yêu hầu. Chi tiết đó rất đắt giá. Nó cho thấy nếu đấu tay đôi sòng phẳng, đó là một trận hòa tuyệt đối. Được rồi, vậy hãy mổ xẻ trận hòa này. Về binh khí trước đi. Cây Như Ý Kim Cô Bổng thì quá nổi tiếng rồi. Ai cũng biết nó nặng 1.3.500 cân và có thể biến hóa tùy ý. Nhưng cái lai lịch của nó mới thực sự đáng gờm. Theo các tài liệu mình có ở đây thì nó là vật có từ thuở Hồng Hoan cơ, được chính Nguyên Thủy Thiên Tôn dùng để đo trời đất. Sau đó Đại Vũ dùng trị thủy, cuối cùng mới bị bỏ lại ở Đông Hải. Nó không chỉ là một vũ khí, nó là một pháp bảo mang tầm cỡ vũ trụ, lại còn được tôi luyện trong lò bát quái của Thái Thượng Lão Quân nữa. Một món vũ khí có CV khủng khiếp. Vậy còn Tam Tiêm Đao của Dương Tiễn thì sao ạ? Liệu có cửa để so sánh không ạ? Tam Tiêm Đao cũng rất đặc biệt. Nó không phải là kim loại được rèn ra, mà là do một con dao long ba đầu, tức Tam Thủ Thần Dao, hóa thành. Bản thân con yêu quái này đã có pháp lực cao cường, nên cây đao cũng mang linh tính và sức mạnh đáng nể. Tuy nhiên, nếu đặt lên bản cân, thì trong truyện có một câu ví von rất phũ phàng. So sánh hai món vũ khí này chẳng khác nào đem ngựa què mà so với kỳ lân. Quạ con dám cất cánh cùng với phượng hoàng. Rất rõ ràng, về mặt binh khí, Kim Cô Bổng ở một đẳng cấp hoàn toàn khác. Lợi thế này nghiêng hẳn về Tôn Ngộ Không. Được rồi, Ngộ Không có vũ khí xịn hơn. Nhưng trận chiến đó đi vào huyền thoại không phải chỉ vì vũ khí, mà là màn đấu phép biến hóa kinh điển. Tôi vẫn nhớ mãi, nó giống như một cuộc rượt đuổi không hồi kết. Một cuộc đấu trí và đấu phép thực sự. Ngộ Không biến thành chim sẻ, Dương Tiễn ngay lập tức hóa thành chim cắt săn mồi. Ngộ Không lặn xuống nước thành con cá, Dương Tiễn liền biến thành con hạc biển mò cá. Mọi nước đi của Ngộ Không đều bị bắt bài. Bỉm đặt thi Ngộ Không bí quá, biến thành một ngôi miếu. Một ý tưởng không tồi, nhưng lại mắc một sai lầm chết người. Cái đuôi khỉ không giấu đi đâu được, nên đành biến nó thành một cây cột cờ sau miếu. Dương Tiễn nhìn ra ngay lập tức. Chi tiết đó vừa cho thấy sự tinh khoái của Dương Tiễn, vừa cho thấy dù thần thông đến mấy, Ngộ Không đôi khi vẫn có những sơ suất rất khỉ. Chính cái sự tinh tường đó là điểm vượt trội của Dương Tiễn. Thứ nhất, ông có 73 phép biến hóa, nhiều hơn một phép so với 72 phép địa sát của Ngộ Không. Nhưng con át chủ bài thực sự là con mắt thứ ba, Thiên Nhãn. Đây không chỉ là một con mắt bình thường đâu, nó có diệu năng trí tuệ, có thể nhìn thấu bản chất của vạn vật, phân biệt được 12 nhân duyên. Hoàn toàn khác với Hỏa Nhãn Kim Tinh của Ngộ Không. Nhiều người hay nhầm lẫn hai con mắt này lắm. Nhưng Hỏa Nhãn Kim Tinh thực chất chỉ là một di chứng sau khi bị nung trong lò bát quái thôi. Nó chỉ giúp Ngộ Không nhận ra yêu khí, chứ không thể nhìn thấu chân tướng hay phép biến hóa cao siêu như Thiên Nhãn được. Chính xác. Thiên Nhãn chính là khắc tinh của 72 phép biến hóa. Vậy là chúng ta có một bức tranh rõ ràng. Tôn Ngộ Không sở hữu vũ khí mạnh hơn, nhưng Dương Tiễn lại có nhãn pháp và khả năng biến hóa nhỉnh hơn. Thực lực tổng thể của cả hai là cân bằng tuyệt đối. Ngay cả Quan Âm Bồ Tát, người quan sát toàn bộ trận chiến, cũng phải thừa nhận với Lão Quân rằng
Ta tiến cửng nhị lang là thần thông quảng bại mà còn bắt không đặng Tề Thiên. Vậy rút ra bài học đầu tiên từ nguyên tác, đó là một trận hòa. Mọi tranh cãi về việc ai mạnh hơn ở thời điểm Đại Náo Thiên Cung đều không có cơ sở, vì chính các vị thần trong chuyện cũng thừa nhận họ ngang tài ngang sức. Nhưng đó là câu chuyện của 500 năm trước. Toàn bộ ý nghĩa của hành trình đi Tây Trúc là để Tôn Ngộ Không trưởng thành và tu luyện. Vậy câu hỏi thực sự là, 500 năm gian khổ đó có đủ để phá vỡ thế cân bằng này không? Các câu chuyện sau này lại cho chúng ta những câu trả lời rất khác nhau. Đúng vậy, và hãy bắt đầu với góc nhìn từ Bảo Liên Đăng. Trong câu chuyện này, cả hai đều đã tiến bộ vượt bậc. Tôn Ngộ Không đã là đấu chiến thắng Phật, còn Dương Tiễn thì được phong làm tư pháp thiên thần, một chức vụ cực kỳ quyền lực. Họ có 2 lần giao đấu. Và kết quả ra sao ạ? Lần đầu tiên, họ chỉ đấu binh khí, không còn những màn biến hóa phức tạp nữa. Sau cả trăm hiệp, kết quả vẫn là bất phân thắng bại. Khoan đã, vậy là sau 500 năm tu thành Phật, Ngộ Không vẫn chỉ ngang cơ với Dương Tiễn. Cảm giác có chút hụt hẫng nhỉ? À, đó mới chỉ là lần đầu thôi. Lần thứ 2 mọi chuyện đã khác. Lần này, Ngộ Không ra mặt để bảo vệ Trầm Hương, con trai của Tam Thánh Mẫu. 2 người lại giao chiến. Và kịch bản có một chi tiết rất quan trọng. Dương Tiễn cảm thấy khó thắng nổi Ngộ Không. À ha, đây rồi, chi tiết ăn tiền đây rồi. Khó thắng nổi. Tức là Dương Tiễn đã nhận ra sự chênh lệch. Chính xác. Và vì cảm thấy khó thắng, ông đã phải dùng đến pháp khí tối thượng là Bảo Liên Đăng của nữ oa nương nương. Ông phóng ra một luồng sáng từ chiếc đèn. Ánh sáng đó mạnh đến mức làm đấu chiến thắng Phật, toàn thân đứt hết kinh mạch, thập tử nhất sinh. Phải nhờ Quan Âm Bồ Tát cứu mạng. Chờ chút, dùng hàng nóng từ nữ oa nương nương để thắng thì có hơi ăn gian không? Nghe cứ như là nếu không có cái đèn đó thì Dương Tiễn đã thua chắc rồi. Tức là Dương Tiễn thắng chật nhưng lại thua về mặt thực lực cá nhân. Kịch bản này ngầm thừa nhận rằng nếu đấu tay đôi, Ngộ Không đã mạnh hơn. Đó là một cách diễn giải hoàn toàn hợp lý. Nhưng đó mới là một kịch bản thôi. Giờ hãy lật sang một trang hoàn toàn khác, một góc nhìn đối lập từ Hậu Tây Du Ký. Bối cảnh của câu chuyện này thì đen tối hơn rất nhiều. Tôi có nghe qua về câu chuyện này, có sự xuất hiện của một đại ma đầu mới, đúng không ạ? Không chỉ là một đại ma đầu bình thường đâu. Đó là Ma La Vô Thiên, một nhân vật có pháp lực được cho là sánh ngang với chính Phật Tổ Như Lai. Vô Thiên đã lật đổ Phật Tổ, khống chế toàn bộ tam giới. Gần như tất cả thần Phật, không loại trừ cả Dương Tiễn, đều bị khống chế hoặc phải quy phục. Một kịch bản tận thế thực sự. Và trong bối cảnh đó, Tôn Ngộ Không là niềm hy vọng duy nhất. Chính xác. Và đây là lúc sự trưởng thành của Ngộ Không được thể hiện rõ nhất. Sau 81 kiếp nạn, đối đầu với vô số yêu ma, lại được hào quang Phật Pháp gia hộ, bản lĩnh của Ngài đã vượt xa chính mình 500 năm trước. Có một chi tiết so sánh rất hay. Là chi tiết về Lục Nhĩ Mỹ Hầu phải không ạ? Tôi rất thích chi tiết này. Đúng vậy, Lục Nhĩ Mỹ Hầu, kẻ năm xưa có bản lĩnh ngang ngửa Tôn Ngộ Không, được Vô Thiên hồi sinh bằng Hắc Liên, nhưng trong những lần chạm trán sau này, Ngộ Không hoàn toàn trên cơ, dễ dàng đánh cho Lục Nhĩ Mỹ Hầu phải hồn tiêu phách tán. Nó giống như việc Ngộ Không của hiện tại đối đầu với chính bản sao của mình trong quá khứ và giành chiến thắng áp đảo. Đó là cách để chứng minh sự tiến bộ của Ngài, chứ không chỉ là lời nói suông. Vậy cuộc đối đầu cuối cùng với trùm cuối Vô Thiên thì sao? Trong cả tam giới, bị Vô Thiên khống chế, Tôn Ngộ Không là một trong số rất ít người không bị ảnh hưởng. Ngài đã giao đấu với Đại Ma Đầu hàng 8 hiệp mà không hề nao núng. Nhưng để tiêu diệt tận gốc Vô Thiên, sức mạnh thông thường là không đủ. Tôn Ngộ Không đã lựa chọn hy sinh, tự thiêu bản thân để hóa thành viên vô cốt xá lợi. Viên xá lợi thứ 17 kết hợp với 16 viên xá lợi của các vị cổ Phật khác để tiêu diệt hoàn toàn nguyên thần của Vô Thiên. Một sự hy sinh tột cùng. Và kết quả cuối cùng đã đưa Ngộ Không lên một tầm cao mới hoàn toàn. Đúng thế. Sau khi Vô Thiên bị tiêu diệt, Phật Tổ trở lại và hồi sinh cho đấu chiến thắng Phật. Nhưng không chỉ vậy, Ngài còn được sắc phong một danh hiệu mới. Một danh hiệu mà tôi nghĩ đã đặt dấu chấm hết cho mọi cuộc tranh cãi trong kịch bản này. Vạn Phật Chi Tổ. Vạn Phật Chi Tổ? Tổ của vạn Phật. Nghe thôi đã thấy đẳng cấp hoàn toàn khác rồi. Ở tầm vóc này, việc so sánh với một vị thần, dù là tư pháp thiên thần, cũng trở nên khập khiễng. Nguồn tư liệu có khẳng định rằng, ở đẳng cấp này, một Dương Tiễn nhỏ nhoi không thể đem ra so sánh. Như vậy, chúng ta có 2 câu trả lời hoàn toàn khác nhau từ các câu chuyện ngoại truyện. Báo Liên Đăng thì cho rằng họ vẫn khá ngang cơ, và kết quả trận đấu có thể phụ thuộc vào việc ai có pháp bảo xịn hơn. Trong khi đó, Hậu Tây Du Ký lại vẽ nên một con đường phát triển sức mạnh gần như vô hạn cho Tôn Ngộ Không, đưa Ngài đến một cảnh giới vũ trụ, bỏ xa tất cả các đối thủ cũ, bao gồm cả Dương Tiễn.
Rõ ràng rồi. Vậy là câu trả lời cho việc ai mạnh hơn thực sự phụ thuộc vào việc người nghe tin vào phiên bản nào của câu chuyện. Nếu bạn là fan của một cuộc đối đầu cân tài cân sức không hồi kết, thì Tê Du Ký Gốc và Bảo Liên Đăng là câu trả lời. Còn nếu bạn tin vào sự trưởng thành và sức mạnh đến từ tu luyện, thì Hậu Tê Du Ký đã đưa ra một kết luận cuối cùng. Có lẽ chính sự đa dạng này mới làm cho những nhân vật này sống mãi. Chính xác. Và để khép lại buổi thảo luận hôm nay, tôi muốn nêu ra một chi tiết cuối cùng, cũng trong Hậu Tây Du Ký. Một chi tiết khá lạ và gây nhiều suy ngẫm. Ồ, chi tiết gì vậy ạ? Đó là một đoạn khi Ngộ Không và Bát Giới giao chiến với các vị La Hán. Dù đã thành Phật, Ngộ Không vẫn chiến đấu rất dũng mãnh với 3 đầu 6 tay. Nhưng rồi Ngài lại khá bất cẩn, bị một con kim ưng khổng lồ quắp đi. Và sau đó còn bị một con rùa tinh nuốt mất cây gậy Như Ý nữa. Thật không? Đã ở đẳng cấp vạn Phật chi tổ mà vẫn bị chim quắp rùa nuốt gậy. Chuyện này vừa hài hước vừa kỳ lạ. Nó có ý nghĩa gì vậy? Chẳng lẽ là Ngài vẫn còn tính cách bốc đồng hiếu thắng của Mỹ Hầu Vương năm xưa? Đó chính là câu hỏi thú vị mà chi tiết này đặt ra. Danh hiệu đấu chiến thắng Phật, tức là vị Phật chiến thắng trong chiến đấu, thực sự có nghĩa là gì? Liệu nó có nghĩa là bản tính chiến đấu hoang dã đó đã được khắc phục và chế ngự? Hay nó có nghĩa là bản tính đó đã được tích hợp và hoàn thiện cho một hình thái mới, một cảnh giới mới? Một câu hỏi rất hay, tức là phải chăng chính bản tính chiến đấu đó, dù mang lại cho Ngộ Không sức mạnh vô song, đôi khi vẫn là gót chân Achilles của Ngài, một điểm mù khiến Ngài có thể rơi vào những tình huống sơ hở không ngờ tới, ngay cả trước những đối thủ không cùng đẳng cấp. Chính xác. Có lẽ sức mạnh lớn nhất và điểm yếu lớn nhất của Tôn Ngộ Không luôn là một. Bản tính chiến đấu đã đưa Ngài lên đỉnh cao, nhưng cũng chính nó khiến Ngài không bao giờ hoàn toàn là một vị Phật tĩnh tại. Đó là một nghịch lý thú vị, và có lẽ mỗi chúng ta sẽ có câu trả lời của riêng mình.